Rồi. Rồi mũi bắn chích này về bên em cũng nhiều lắm ha. Mũi bắn chích cái đầu chống trượt nha. Cái này là của hãng Kinblue nè. Chiều dài của nó sẽ là 1 tấc, là 100mm. Vừa phân khúc mình sử dụng luôn. Đầu thì BH2 ha. Đặc biệt cái điểm đầu của nó sẽ là có găng chống trượt nha. Đây, giá thành rất là mềm, rất là rẻ luôn. Mình mua 2 bộ như vậy mình sử dụng. Một bộ thì nó bao gồm là 2 mũi chứ nó không phải một mũi lẻ ha, để dành xài luôn. Mấy chục ngàn à, rất là rẻ. Ở bên Đồ Nghề Lựa Chọn mới về hàng ha. Thì em sẽ nói sơ về cái máy khoan nè. Máy khoan gia đình của bên em thì mã này bên em cũng đang mới về cũng rất là nhiều. Máy khoan bộ 169 chi tiết á. Thì nếu mà gia đình mình đang có ý định sử dụng mua máy khoan để sử dụng cho gia đình á, hoặc là mình sửa chữa lặt vặt gì á, thì cái bộ này khá là hợp lý luôn ha. Giá thành thì cũng rất là mềm so với mình mua những cái mã sản phẩm giống như là mua máy pin sạc nè, rồi mua thêm tất cả các đồ nghề mà để sử dụng trong gia đình đó. Thì cái bộ này khá là hợp lý với mình ha. Giá thành mềm, rẻ, hàng chính hãng. Nó đóng gói trong cái thùng như thế này luôn để mình lưu giữ, mình cắt đó, nó không bị rớt hoặc là lạc mắt ha. Với lại một phần nữa là nhiều chi tiết nữa, tháo lắp được nhiều thứ luôn trong gia đình mình ha. Rồi mũi bắn chích chống trượt thì tiếp theo là tới mũi khoan ha. Để coi, đây là mũi khoan không tắc kè Bali 2 nè. Cái mũi này bên em bị đứt hàng lâu lắm rồi, nhưng bây giờ đang có hàng lại, mấy anh thợ kiếm cũng nhiều. Nó sẽ có 2 chữ nè, chữ ngắn chữ dài, có nắp sẵn đây luôn. Đây, chữ ngắn chữ dài nắp sẵn đây luôn ha. Đầu thì nó sẽ là đầu Bali 2 nè. Mình xài cái mũi này rất là nhiều luôn nè. Mình bắn những vít gỗ đen á, hoặc là mình bắn con vít 4 ly á, thì nó vừa sử dụng luôn. Mẫu này là cũng dài 1 tấc, gắn vô máy bắn vít tiện lợi. Bên đồ em về hàng cũng nhiều ha. Hàng thì có sẵn theo Đồ Nghề Tự Chọn á. Về 2 mã của Kinblue, 3 mã về cái phần cái mũi khoan mà Bali 2 á, thì em sẽ có về luôn cho mình mũi Bali ha. Nếu mà mấy anh muốn xài ốc nhỏ hơn á, đầu nó bót hơn á, thì xài Bali. Còn muốn vừa ok á, thì vẫn là Bali 2 vẫn phù hợp nha. Rồi về những cái phần mũi bắn chích hay mũi khoan rồi nè, chân lục giác, đầu chân bắn chích nè, có sẵn bên Đồ Nghề Tự Chọn luôn ha. Hoặc là nếu mà mấy anh tìm mũi Bali 2 mà chân gài SDS đó, của mấy phàn đục 3 chức năng á, thì em sẽ có hàng luôn. Kinblue cũng có nha, Unica cũng có, hãng nào cũng có ha. Nhưng mà riêng về cái phần mũi chống trượt thì Kinblue bên em mới về thôi. Những cái mũi bắn bình thường thì nó sẽ không có đầu găng đầu khía như thế này. Về cái mũi này thì nó sẽ có đầu găng đầu khía nè. Đây, nè, cái mũi của nó, cái đầu của nó sẽ là có đầu găng nè, để mình lúc mình bắn chích đó, cái độ trượt của nó hạn chế trượt đi ha. Giờ mình đưa vô cái con ốc, cái đầu của nó thiết kế á, đưa vô ốc nó sẽ khích hơn. Rồi hàng thì có sẵn tại Đồ Nghề Tự Chọn ha. Anh có mua hàng thì đến 259 Đường Trần Hoàng Na ha. Hoặc là nếu mà mình mua hàng online thì liên hệ bên em gửi hàng tận nơi cho mình luôn nha. Kể cả bộ này luôn nha. Bộ này thì vẫn ship toàn quốc cho mình tới nơi luôn, sử dụng gia đình này, giao hàng tận nhà luôn nha. Quý khách hàng khu vực miền Tây có nhu cầu nhập hàng đại lý, xin vui lòng liên hệ 0827 799 799 để được chính sách tốt nhất.